Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một câu chuyện dài đầy những thăng trầm của lịch sử về một vùng đất từng rực rỡ như mặt trời giữa Đông Nam Á, đó là Vương quốc Khmer. Nhưng đây không chỉ là câu chuyện về vinh quang mà còn là câu chuyện về những ngày đen tối khi Khmer bị kẹp giữa hai gã khổng lồ đầy tham vọng, Xiêm La ở phía Tây và Đại Việt ở phía Đông. Đó là đế quốc Khmer thời kỳ Hoàng Kim, thế kỷ thứ 9 đến thế kỷ 13 với trung tâm là Angkor. Khmer không chỉ là một đế chế mạnh mẽ về quân sự mà còn là một nền văn minh rực rỡ về văn hóa và tôn giáo. Angkor Wat, ngôi đền hùng vĩ đến bây giờ vẫn là niềm tự hào của người Khmer, được vua Suryavarman đệ nhị xây dựng như một biểu tượng của sự vĩ đại. Rồi sau đó, những vị vua Khmer tiếp theo đã đưa đất nước lên đỉnh cao quyền lực, mở rộng lãnh thổ và xây nên Angkor Thom, một kinh thành rộng lớn với những bức tượng bí ẩn. Dưới sự cai trị của những vị vua dưới thời kỳ Hoàng Kim, Khmer không chỉ kiểm soát đất đai mà còn kiểm soát cả những tuyến giao thương quan trọng. Người Khmer xây dựng một hệ thống thủy lợi phức tạp, biến những cánh đồng khô cằn thành những vựa lúa trù phú. Dân chúng sống trong cảnh thái bình, các lễ hội tôn giáo diễn ra tưng bừng và tiếng kinh cầu vang vọng khắp các ngôi đền đá. Nhưng cái gì càng lên cao quá thì càng dễ ngã. Đến thế kỷ 14, những vết nứt đầu tiên bắt đầu xuất hiện trong bức tranh vàng son ấy. Không ai biết chính xác điều gì đã khiến cho người Khmer suy yếu. Có người bảo đó là do nội loạn khi hoàng thân quốc thích tranh giành ngai vàng không ngừng nghỉ. Có người lại nói rằng thời tiết thay đổi, những trận hạn hán kéo dài đã làm mùa màng thất bát, dân chúng khổ sở. Hệ thống thủy lợi từng là niềm tự hào giờ trở nên quá tải, không còn đáp ứng được nhu cầu. Kinh thành Angkor với hàng chục nghìn dân sinh sống dần trở thành gánh nặng hơn là biểu tượng của quyền lực. Trong lúc Khmer đang loay hoay tìm cách đứng vững thì hai người hàng xóm bắt đầu ngó nghiêng với ánh mắt không mấy thiện chí. Ở phía Tây, các vương quốc Thái mà sau này gọi là Xiêm bắt đầu trỗi dậy. Ở phía Đông, Đại Việt cũng mở rộng ảnh hưởng xuống phía Nam. Khmer từ một đế chế hùng mạnh bây giờ bỗng trở thành miếng mồi ngon giữa hai cường quốc. Hãy nói về Thái Lan trước. Phía Tây, vương quốc Ayutthaya của người Xiêm bắt đầu vươn mình mạnh mẽ từ thế kỷ thứ 14. Người Xiêm với tinh thần chiến đấu mãnh liệt và một đội quân thiện chiến không bỏ lỡ cơ hội khi thấy Khmer suy yếu. Họ bắt đầu những cuộc tấn công chớp nhoáng vào lãnh thổ Khmer và một trong những sự kiện nổi bật nhất là cuộc cướp phá Angkor vào năm 1431. Chuyện kể rằng quân Ayutthaya đã tràn vào kinh thành như một cơn lốc, đốt phá, cướp bóc không thương tiếc. Họ bắt hàng ngàn dân chúng làm nô lệ, kéo về Xiêm để lao động. Angkor, một thời là biểu tượng của sự vĩ đại, giờ chỉ còn lại những tàn tích và sự hoang vắng. Người Xiêm không hẳn muốn hủy diệt Khmer như một số người vẫn nghĩ. Mục tiêu của họ là mở rộng lãnh thổ và áp đặt quyền kiểm soát. Sau lần tấn công vào năm 1431, Xiêm bắt đầu đặt những vị vua thân Xiêm lên ngôi ở Campuchia, tức là tên gọi của Khmer vào thời kỳ sau này, biến nơi này trở thành một dạng chư hầu. Các tỉnh phía Tây, những vùng đất màu mỡ với những cánh đồng lúa bát ngát cũng bị Xiêm chiếm đóng và quản lý trong nhiều thế kỷ sau đó. Trong đó có Siem Reap, một vùng đất mà sau này người Khmer đã đặt tên có nghĩa là nơi quân Xiêm thất bại. Không chỉ dừng lại ở việc chiếm đất, Xiêm còn can thiệp sâu vào chính trị của người Khmer. Họ đặt các quan lại của mình giám sát triều đình Khmer, yêu cầu Khmer triều cống hàng năm bằng vàng, bạc, voi và cả những cô gái đẹp nhất. Mỗi lần triều đình Khmer có ý định nổi dậy, quân Xiêm lại tràn sang đàn áp không nương tay. Dưới sự kiểm soát của người Xiêm, người Khmer sống trong cảnh áp bức, nhưng họ vẫn âm thầm gìn giữ văn hóa của mình qua những lễ hội, những bài kinh cầu và những ngôi đền đá cổ kính. Trong khi Xiêm gây sức ép ở phía Tây, thì ở phía Đông, Đại Việt cũng không chịu ngồi yên. Đại Việt dưới các triều đại như nhà Trần, nhà Lê, rồi sau này là các chúa Nguyễn, bắt đầu một cuộc nam tiến đầy tham vọng. Họ mở rộng lãnh thổ xuống phía Nam, tiến vào vùng đất mà trước đây thuộc về Vương quốc Champa. Nhưng Champa không phải là đích đến cuối cùng. Đến thế kỷ 17, người Việt bắt đầu để mắt đến vùng đất Chân Lạp, cái tên mà họ dùng để gọi vùng đất phía Nam của người Khmer. Bạn có biết câu chuyện về vua Chengchetha đệ nhị của người Khmer hay không? Ông này vào khoảng năm 1620 đã kết hôn với một công chúa Việt Nam, con gái của chúa Nguyễn. Đây là một bước đi ngoại giao khôn ngoan nhằm kéo Đại Việt về phía mình để đối phó với người Xiêm. Nhưng cái giá phải trả không hề rẻ. Chengchetha đệ nhị cho phép người Việt đến định cư ở vùng Prehnocor, chính là Sài Gòn, như một cử chỉ thân thiện. Từ đó người Việt bắt đầu đổ vào vùng đất này ngày càng đông. Họ lập làng, khai hoang và biến những vùng đất hoang sơ trở thành những cánh đồng trù phú. Đến thế kỷ thứ 18, vùng đồng bằng sông Cửu Long gần như đã nằm dưới sự kiểm soát của các chúa Nguyễn. Các chúa Nguyễn còn can thiệp vào chính trị Campuchia, ủng hộ những vị vua thân mình để đảm bảo rằng triều đình Khmer không ngả hẳn về phía Xiêm.
Có thể nói, nếu Xiêm dùng sức mạnh quân sự để áp đảo, thì Đại Việt lại dùng sự khôn ngoan, mưu trí và kiên nhẫn để từng bước chiếm lĩnh. Đến đây thì có thể bạn đã hình dung ra cái thế khó của người Khmer rồi đúng không? Ở phía Tây, Xiêm không ngừng gây sức ép, luôn sẵn sàng gửi quân sang nếu triều đình Khmer có ý định chống lại họ. Ở phía Đông, Đại Việt thì âm thầm nhưng chắc chắn mở rộng lãnh thổ, từng bước chiếm lĩnh vùng đất chân lạp màu mỡ. Người Khmer vốn đã suy yếu sau thời của đế quốc Khmer, giờ lại rơi vào tình trạng nội loạn triền miên. Các vị vua, hoàng thân quốc thích liên tục tranh giành ngai vàng, và mỗi phe lại tìm cách cầu viện một ông lớn, hoặc Xiêm La hoặc Đại Việt, để củng cố quyền lực. Có những lúc, người Khmer chẳng khác nào một sân chơi của hai gã khổng lồ. Chẳng hạn vào cuối thế kỷ 18, khi vua An Ang lên ngôi, ông được Xiêm ủng hộ và nuôi dưỡng từ nhỏ. Xiêm đặt ông ta lên ngai vàng và biến nơi này trở thành một chư hầu chính thức. Họ gửi quân đóng ở Phnom Penh để giám sát mọi động tĩnh, biến triều đình Khmer thành một con rối trong tay mình. Nhưng chỉ vài thập niên sau, đến thời nhà Nguyễn ở Việt Nam, triều đình Huế lại tìm cách áp đặt ảnh hưởng lên vùng đất của người Khmer. Vua Minh Mạng, một người nổi tiếng với chính sách cứng rắn, thậm chí còn muốn đồng hóa hoàn toàn Campuchia. Ông gửi qua lại người Việt đến quản lý từng vùng đất, biến đất của người Khmer trở thành một tỉnh của triều đình Huế trên thực tế. Đến giữa thế kỷ 19, khi Campuchia tưởng chừng như không chịu nổi sức ép từ cả hai phía nữa, thì thực dân Pháp đã xuất hiện như một vị cứu tinh bất đắc dĩ. Năm 1863, vua Norodom đệ nhất của Campuchia đã đồng ý ký hiệp ước bảo hộ với Pháp, biến Campuchia trở thành một thuộc địa dưới sự kiểm soát của Liên bang Đông Dương. Với người Khmer, đây vừa là một lối thoát, vừa là một cái bẫy mới. Pháp với sức mạnh quân sự và ngoại giao vượt trội buộc Xiêm phải trả lại các tỉnh ở phía Tây cho Campuchia qua hiệp ước Pháp-Thái vào năm 1907. Điều này giúp Campuchia lấy lại một phần lãnh thổ từ tay Xiêm, và lần đầu tiên sau nhiều thế kỷ, họ cảm thấy có một chút thở phào, nhưng họ đã nhầm. Dưới sự bảo hộ của Pháp, đúng là người Khmer tạm thời thoát khỏi thế kẹp giữa Xiêm và Đại Việt, nhưng cái giá phải trả là mất đi độc lập. Pháp cai trị Campuchia một cách hà khắc, khai thác tài nguyên như là cao su, gỗ quý và cả sức lao động của người Khmer để làm giàu cho mẫu quốc. Họ xây dựng đường xá, trường học, nhưng mục đích chủ yếu là để phục vụ cho lợi ích của mình, chứ không phải là để giúp Campuchia phát triển. Dù bị giằng xé giữa hai gã khổng lồ, dù mất đi nhiều lãnh thổ và chịu rất nhiều sự mất mát khác, người Khmer vẫn cố gắng để giữ bản sắc của mình. Angkor Wat vẫn đứng đó như một biểu tượng của tinh thần Khmer. Nhưng đáng buồn, những người tìm ra Angkor Wat lại là người Pháp chứ không phải là những người Khmer. Những điệu múa Apsara vẫn được truyền từ đời này sang đời khác, và tiếng Khmer vẫn vang lên trong những ngôi chùa nhỏ giữa những cánh đồng lúa bát ngát. Đến tận ngày nay, người Campuchia vẫn còn những cảm xúc lẫn lộn khi nhìn lại quá khứ. Với Thái Lan, họ vẫn tranh cãi về vùng đất xung quanh đền Pretvihir, một di sản mà cả hai bên đều coi là của mình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.